Thử bánh mì. Đặc biệt Việt Nam, tiệm biệt Việt Nam. Nè, tao mặc lê lê trước khi về nè. Mặc lê lê ghê quá. Wow, người đẹp, người đẹp hết không? Vô dài, mèo quay hả? Người này người đẹp hay người xấu? Người xấu quay với người đẹp. Đó, người đẹp tình sao á. Ăn bữa của dì Yến. Ăn trước khi về Mỹ cho không bị bỏ. Nhìn mặt le le thấy gớm không? Tạm biệt Việt Nam. Rồi vô đi, vô đi. Từ từ. Mình tới cửa 17. Trời đang mưa. Mèo chứ mèo.
cái vỏ nhìn ghê quá mày không? Trời, chú đeo đeo chứ. Nhìn nhà rồi coi đã. Sau 16 ngày không tưới mấy bé. Không tưới mà lại lên màu đẹp hơn nè. Mấy em yêu em này lên màu quá sắc xinh luôn. Xuất sắc luôn. Không có tưới nước. Vẫn xinh lung linh. Mấy cái cỏ dưới đây héo queo luôn. Mấy cục cưng của chị héo thôi chứ không đến nỗi sao hết. Bây giờ phải đi tưới cho mấy em. Mấy bé này héo luôn nè. Nhùm héo mà lại lên màu đẹp. Mấy bé này héo queo luôn. Teo lại luôn. Và lại màu xuất sắc luôn. Hơi héo thôi nhưng mà vẫn rất là đẹp. Mấy bé sợi hồng là càng hồng hơn nè. Mà vô video hả không thấy hồng. Xây đàn quá xót xinh. Wow, em này lên bông rồi. Lên bông. Mấy bé này không tưới lại lên màu đẹp. Wow, đẹp quá đi rồi. Wow, mấy em yêu em này xuất sắc luôn. Quá xuất sắc. Không tưới mà lại vẫn rất là đẹp. Nên màu đã chưa, hai đứa ra bông. Đi mà nhớ mấy cục cưng của chị quá đi thôi. Trời ơi, mấy đứa này lên màu. Tuyệt vời luôn. Tuyệt vời. Quá trông đẹp. Đẹp ơi là đẹp. Wow. Xinh quá đi thôi. Mấy bé cỏ là chịu không nổi. Nó quêu luôn. Nhưng mà sen đá thì không tưới không sao hết. Vẫn rất là xinh. Xinh, không có sao. Mà mấy đứa sợi hồng này nó lớn vụt lên luôn. Sợi hồng local. Bông đẹp lắm luôn này. Bé này bị héo. Héo. Rồi mình phải đi tưới nước thôi. Wow, cái này quá xuất sắc luôn rồi. Đẹp quá. Tỉnh lại luôn. Rice.
Nice. Wow, cái này đẹp luôn rồi. Wow, tuyệt vời. Này phải kiểm tra lại. Mấy này heo quêu luôn. Nghiệp. Về lo tắm cho mấy chục cân. Nhưng mà được cái là không có héo lắm. Vẫn còn tư tư. Mấy bé sợi hồng rất là hồng luôn khi mà không tí. Nhưng mà trong cái video các bạn thấy nó không có hồng lắm luôn. Bên ngoài hồng lắm luôn. Mấy bé này héo luôn. Thành yêu.